Hi guys, today I will be showing you how to make a very simple snacks that your kids will love. Nếu rồi chồng không như sẽ đời, nếu nọ của giọt khen nè một ký mọc khóa dễ chán đời. First things first, you will need some cooked sticky rice. Bây giờ là một xí cho món blau và có từ một chút tàu xì trong đi nọ lợ. I will be making two different colors today, white and green. Nếu nọ của giọt ua o co, y co đơ, y con chua. For the green portion, I am using the pandan food color dissolved in water and then we'll mix this with the rice. Cô xí cho con chúa trong này nó là một tỏi đê, cậu cho rong chỉ cho mùi dư đâu cho mỏi, mua rua cậu là xí thở ok. For the white portion, just add some water enough to loosen up the rice. This will help with the dehydration process. Cho có đỡ, vậy có cho không mình dính đây đâu, có cho mò chỉ xót xím lọ hàng, ấy thôi có cho mùi ria thì liệt khóa say. Here I'm using some aluminum foil to make the mold so that it holds the rice into a disc. Đợt nó cô xí còn đợi chi cho là một uôi lúc tay nó tua cho mò có chỉ sót lạ thì chỉ sót tơ thầu nó chỉ tao khóa. Gently press the rice together into the mold. Hoặc có một cho mó cho là một cho hậu nó có mà bạn muốn nè, còn là đặc là một xí tua sư. Ta chỉ xót xí rồi nè thồng lỡ lúa ta về ký tàu lò chỉ trong câu thế. When frying the rice, make sure your oil is not too hot. You need low heat. Thầu có kia có chỉ sót tròn lọt tờ lo thì chỉ cũng nhẹ. Now let's go ahead and make the sugar syrup to go on top of the rice. Here I'm using some brown sugar and palm sugar. Đó nó cũng là một ký cho suốt tha thế, cho biết tha ok, có da lên nó mà cho một cho đâu cho mò. Once the sugar has melted, just drip it over the rice like so and you are done. I hope you'll give this recipe a try. Thầu có cho số tha thia, cho bé tha ya ta lờ có cho là mùi dư, lúc mò lên nó sư